Chào các bạn đã trở lại với cái video học tiếng Anh của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục cái bài học số 18, Lesson 18. Tiêu đề của bài ngày hôm nay là Stanley's Favorite Recipe. Stanley's Favorite Recipe. Và trong cái bài ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng hai cái từ là a little và a few, có nghĩa là một ít, một vài. Và hai cái từ này chúng tôi đã giới thiệu cho các bạn trong những cái bài trước đây. Nó được sử dụng trong cái danh từ tính được và tính không được. Chúng ta hãy xem cái bài giới thiệu này nhé. Stanley's favorite recipe. Chúng ta có từ recipe là công thức, cái công thức nấu ăn đó các bạn. Cái từ này chúng ta đọc là recipe. Stanley's favorite recipe là công thức nấu ăn được ưa thích nhất của Stanley. Công thức nấu ăn được ưa thích, được ưa chuộng nhất của Stanley. Are you going to have a party soon? Chữ soon này có nghĩa là không bao lâu. Không bao lâu nữa bạn sẽ tổ chức một bữa tiệc phải không? Cái động từ to have trong trường hợp này nó có nghĩa là tổ chức. Không bao lâu nữa bạn sẽ tổ chức một bữa tiệc phải không? Sẽ có một bữa tiệc phải không? Do you want to cook something special? Hai động từ liên tiếp, chúng ta có từ ở giữa want và cook. Want, cook. Bạn muốn nấu một cái gì đó, something là cái gì đó, special là đặc biệt. Bạn muốn nấu một cái gì đó đặc biệt phải không? Stanley the chef recommends this recipe for vegetable stew. Stanley the chef tức là đầu bếp. Chef là đầu bếp, đầu bếp đó các bạn. Và người đầu bếp này có tên là Stanley. Stanley the chef recommends this recipe. Recommend là như chúng ta học cái bài trước đây là đề nghị, tiến cử, giới thiệu. Như vậy đầu bếp Stanley sẽ giới thiệu cho chúng ta cái công thức này, recipe for vegetable stew, cho cái món hầm rau cải. Stew là cái món hầm. Hầm này có thể là hầm thịt mà cũng có thể hầm rau cải. Vegetable stew là món hầm rau cải. This is the Stanley's favorite recipe for vegetable stew. Đây là công thức được ưa chuộng nhất của Stanley để làm cái món hầm rau cải này. Cho cái món hầm rau cải này, tức là để làm cái món hầm rau cải này. And everybody says it's fantastic. Và mọi người đều nói rằng, đều cho rằng nó rất là tuyệt vời. Nó là cái công thức đó các bạn, công thức mà nấu ăn, cái recipe đó. Và mọi người nói rằng nó là một công thức rất là tuyệt vời. Fantastic, fantastic tức là rất là ngon. Mà cái từ này tôi đã giới thiệu cho các bạn trong cái bài trước. Tôi xin giới thiệu với các bạn cái đoạn văn này một lần nữa nhé. Are you going to have a party soon? Không bao lâu nữa bạn sẽ tổ chức một bữa tiệc phải không? Do you want to cook something special? Something là một cái gì đó, special là đặc biệt. Chữ này chúng ta đọc là special, special. Bạn sẽ nấu một món gì đó đặc biệt phải không? Stanley the chef recommends this recipe for vegetable stew. Đầu bếp Stanley sẽ giới thiệu cho chúng ta cái công thức này để nấu món hầm rau cải. This is Stanley's favorite recipe for vegetable stew. Và đây là cái công thức được ưa thích nhất của đầu bếp Stanley để nấu món hầm rau cải này. And everybody says it's fantastic. Và mọi người nói công thức này rất là tuyệt vời. Fantastic tức là delicious, ngon. Bây giờ chúng ta hãy nhắc lại theo tôi cái bài đối thoại này nhé. Stanley's favorite recipe. Recipe. Favorite. Stanley's favorite recipe. Are you going to have a party soon? Do you want to cook something special? Stanley the chef recommends this recipe for vegetable stew.
vegetable stew. This is the Sally's favorite recipe for vegetable stew. And everybody says it's fantastic. Tôi nhắc lại, mọi người nói nó rất là tuyệt vời. Mọi người là đại từ bất định. Everybody, mọi người. Everything, mọi thứ. Anybody, bất cứ người nào. Đó là những đại từ bất định. Thì đại từ bất định người Anh, người Mỹ đều cho nó là tương đương với ngôi số ba suýt. Nhân động từ chúng ta thấy cái S ở đây. Cái S ở đây. Tương đương với ngôi số ba suýt. Mọi người mặc dù nó chỉ khái niệm số nhiều, nhưng mà người Anh, người Mỹ cho nó là ngôi số ba số ít các bạn. Mà ngôi số ba số ít thì động từ phải thêm S. Chúng ta để ý cho nhé. Bây giờ tôi nhắc lại cho các bạn cái đoạn văn này một lần nữa nhé. Stanley's favorite recipe. Are you going to have a party soon? Do you want to cook something special? Stanley the chef recommends this recipe for vegetable stew. This is the Stanley's favorite recipe for vegetable stew. And everybody says it's fantastic. Và đây là những cái tình huống mà được gợi ý theo cái công thức của Stanley the chef. Những cái trình tự để mà chúng ta nấu món vegetable stew, món hầm rau cải. Vegetable stew. Trước tiên, chúng ta xem cái tình huống số 1. Put a little butter into a saucepan. Chúng ta có từ saucepan. Saucepan là cái nồi nước sốt đó các bạn, nồi nước sốt. Chúng ta có từ butter là bơ. Bơ là danh từ tính không được. Chúng ta lưu ý trong quá trình học chúng ta cần phải lưu ý danh từ nào tính được và danh từ nào tính không được. Và chúng ta có từ a little là một ít. Chữ put đây là đặt hay là cho một ít bơ vào cái nồi nước sốt đó, cái nồi mà nấu món vegetable stew này nè, cái nồi mà nấu cái món hầm rau cải ha. Cái nồi đó chúng ta gọi là saucepan. Như vậy ở đây chúng ta có là put a little butter into a saucepan. Hãy cho một ít bơ vào trong cái nồi. Into là vào. Nó có sự chuyển động từ vật liệu nào đó đi vào cái chỗ nào đó thì chúng ta dùng cái chữ into. Như vậy ở đây chúng ta có từ butter là danh từ không tính được, uncountable noun, thì một ít thì chúng ta dùng chữ a little các bạn nhé. Như vậy tóm lại là cho một ít bơ vào trong nồi nước sốt. Tiếp theo, chop up a few onion. Chúng ta có từ onions là hành tây đó các bạn. Hành là danh từ tính được thì người ta không dùng chữ a little nữa mà người ta dùng chữ a few. Như vậy a few là một ít được sử dụng đi với danh từ tính được. Và chúng ta có từ chop up. Chop up là cắt một ít hành tây. Tức là cắt một ít hành tây cũng cho vào cái nồi saucepan này. Tiếp theo, 3 là cut up cũng là cắt nữa. Cái từ này cũng diễn tả một cái khái niệm là cắt, thái. A little hay là a few. Nhưng mà chúng ta chọn cái chữ a little hay là a few tùy theo cái vật gì đó được cắt, cái danh từ gì đó được đưa vào ở đây. Chúng ta có từ potatoes là khoai tây. Như vậy ở đây chúng ta có khoai tây là danh từ tính được. Thì bây giờ chúng ta nói là hãy cắt một ít khoai tây thì chúng ta sẽ nói là cut up a few potatoes. Như vậy potato là tính được thì chúng ta dùng a few, chứ không thể dùng chữ a little. Tiếp theo thứ tư là pour in. Pour in là đổ vào các bạn. Ở đây cho đổ vào cái gì đây? Ở đây chúng ta thấy là theo cái hình này là rượu, là wine. Tức là đổ vào một ít rượu thì chúng ta sẽ nói là pour in a little wine. Rượu là danh từ tính không được thì chúng ta mà một ít rượu thì chúng ta phải dùng a little. Không à? Thứ năm, slice là thái mỏng các bạn. Là thái mỏng cái vật gì đó. Slice cái gì đây? Cái chữ này là carrots. Carrots là danh từ tính được. Bây giờ thái mỏng một ít cái củ cà rốt cũng bỏ vào trong cái nồi đó. Ý nói như vậy. Slice a few carrots. Carrots là danh từ tính được thì chúng ta dùng chữ a few. Không à? Tiếp theo, 6 là gì? Egg là cho vào, thêm vào. Thêm vào cái gì đây? Salt là muối.
Muối thì danh từ tính không được. Bây giờ cho vào một ít muối thì chúng ta sẽ nói là add a little salt. 7 là gì? Chop up là cắt. Cắt. Mushrooms. Mushroom là nấm các bạn. Nấm là danh từ tính được. Thì chúng ta dùng cái từ là chop up a few mushrooms. Tức là hãy cắt một ít nấm cũng cho vào trong cái nồi saucepan này. Ý nói như vậy. Rồi tiếp theo. Số 8 là gì? Slice. Slice cũng là thái mỏng. Cũng là cắt hay là thái mỏng. Thái mỏng một ít về đây. Tomatoes. Tomato là cà chua. Cà chua tính được. Thì chúng ta sẽ nói là slice a few tomatoes. Tomatoes. Tiếp theo là add. Có nghĩa là cho vào, thêm vào. Chữ pepper. Pepper là tiêu. Tiêu tính không được. Hãy cho một ít tiêu vào. Thì chúng ta sẽ nói là add a little pepper. Và cuối cùng 10 là cook for 3 hours. Nấu trong vòng 3 tiếng đồng hồ thì ra cái món này các bạn. Như vậy cái công thức này là cái công thức hướng dẫn nấu ăn của Stanley the chef. Như vậy trong quá trình nói các bạn có thể chọn chữ a little hay là a few cho nó phù hợp. Đi sau nó là một cái danh từ tính được hay là tính không được nhé. Các bạn lưu ý. Và đây là những cái động từ cũng như danh từ mà chúng tôi đã lọc ra. Những động từ này chúng ta có thể sử dụng trong quá trình thực hiện cái công thức này. Chúng ta có động từ to put là cho vào, bỏ vào. Cái động từ này nó tương đương với chữ add, tức là cũng là có nghĩa là cho vào luôn các bạn. Như vậy add và put là có nghĩa là cho vào, bỏ vào. Chúng ta có chữ chop up là cắt, thái. Cut up cũng là cắt thái luôn các bạn. Slice cũng là thái cắt luôn. Chúng ta có từ pour in. Pour in là đổ vào. Ví dụ đổ nước vào, đổ rượu vào, hay là đổ cái gì đó vào trong cái nồi saucepan. Và chúng ta có từ cook for, nấu trong vòng bao nhiêu thời gian đó. Ví dụ nấu trong vòng 10 phút, cook for 10 minutes. Nấu trong vòng 1 tiếng đồng hồ, cook for an hour. Vân vân. Như vậy đây là những cái động từ mà chúng ta có thể sử dụng khi thêm hay cho cái vật liệu vào trong cái nồi sốt mà chúng ta nấu ăn. Tôi nhắc lại, put là cho vào, đưa vào, chop up, cut up, và slice có nghĩa là cắt cái vật liệu đó ra. Pour in là đổ vào, add cũng có nghĩa là cho vào, và cook for là nấu trong vòng thời gian bao lâu đó. Tiếp theo những cái từ đây là những cái danh từ. Chúng ta có từ butter là bơ là tính không được, được biểu hiện bằng cái chữ uncountable noun. Tôi viết tắt từ chữ un. Onions là hành, tính được. Potatoes, khoai tây, tính được. Wine, tính không được. Carrots, tính được. Những cái danh từ nào tính được thì tôi đều thêm s sẵn cho chúng ta. Carrots, tính được. 1 củ cà rốt, 2 củ cà rốt. Salt, tính không được. Muối, tính không được. Mushrooms, nấm, tính được. Tomatoes, tính được. Cà chua. Pepper là tiêu, tính không được. Và bây giờ các bạn hãy nhắc lại theo tôi những cái động từ và những cái danh từ này trước khi chúng ta practice speaking, tập nói. Now repeat. Put, chop up, cut up, pour in, slice, có âm gió phía sau nha các bạn. Slice, add, cooked for. Chúng ta nhắc lại. Put, chop up, cut up, pour in, slice, add, cook for. Butter, onions, potatoes, wine,
carrots, salt, salt, mushrooms, mushrooms, tomatoes, tomatoes, pepper, pepper. Chúng ta nhắc lại. Butter, onions, potatoes, potatoes, wine, carrots, salt, mushrooms, tomatoes, pepper. Và trước khi hướng dẫn cái này thì chúng ta có thể sử dụng cái số thứ tự. Cái số thứ tự mà chúng tôi đã hướng dẫn cho các bạn. Là ví dụ đầu tiên thì chúng ta dùng the first. Thì chúng ta sẽ nói là put a little butter into a saucepan. Trước tiên là hãy cho một ít bơ vào cái nồi sốt. The second, thứ hai là gì? Chop up a few onions, tức là cắt một ít hành tây, cũng cho vào cái nồi saucepan này luôn. Thứ ba là gì? The third cũng là cut up a few potatoes, cắt một ít khoai tây. Tiếp theo là the fourth, the fifth, the sixth, the seventh, the eighth, the ninth and the tenth. Và cuối cùng là thứ 10 là gì? Cook for 3 hours. Chúng ta có thể sử dụng cái số thứ tự. Và bây giờ chúng ta hãy tập nói nhé. Ở câu 1 và câu 2 người ta dùng chữ a little và a few sẵn cho chúng ta rồi. Còn những cái câu tiếp theo chúng ta phải tự chọn a little hay là a few tùy theo cái danh từ đi phía sau nó, tính được hoặc là tính không được nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu nói. Nào, listen. The first, put a little butter into a saucepan. The second, chop off a few onions. The third, cut up a few potatoes. The fourth, pour in a little wine. The fifth, slice a few carrots. The sixth, add a little salt. The seventh, chop off a few mushrooms. The eighth, slice a few tomatoes. The ninth, add a little pepper. The tenth, cook for 3 hours. Như vậy vừa rồi chúng tôi đã hướng dẫn cho các bạn một số từ để cho ai đó làm một cái món gì đó. Và trong cái bài này là cái món mà chúng ta vừa nói đó là cái món vegetable stew, là món hầm rau cải. Các bạn có thể mở video của chúng tôi làm nhiều lần để làm quen với những cái từ này. Và chúng tôi hy vọng rằng các bạn có thể coi như là diễn tả trôi chảy dựa trên những cái từ mà chúng tôi đã cung cấp. Và trong quá trình nói các bạn lưu ý là cần phải sử dụng cái chữ a little và a few cho nó chính xác khi đi sâu nó là một danh từ tính được hay tính không được nhé. Như vậy cái bài học hôm nay của chúng ta chấm dứt ở đây. Thân ái chào các bạn và hẹn các bạn vào cái video tiếp theo.